Trong hàng trăm năm, nhân loại run sợ trước một cái tên đến từ thần thoại Bắc Âu, Kraken, quái vật biển có thể nhấn chìm cả hạm đội chỉ bằng những xúc tu khổng lồ. Nhưng điều đáng sợ là đại dương hiện đại không chỉ có thần thoại. Ở vùng biển Caribe, người ta truyền tai nhau về El Gran Maje, một con rắn biển khổng lồ không thuộc bất kỳ truyền thuyết cổ nào, mà xuất hiện từ những báo cáo, lời kể và những lần mất tích bí ẩn trong thời hiện đại. Like, đăng ký kênh ngay và nhớ xem đến cuối video để chứng kiến trận chiến giữa Kraken nỗi sợ cổ xưa với El Gran Maje, cơn ác mộng mới sinh ra từ lòng biển nhé. Giờ thì check qua hồ sơ của từng quái vật trước khi vào trận chiến nhé. 1. Kraken là quái vật biển huyền thoại khổng lồ trong văn hóa dân gian Scandinavia, Norway, Iceland, Greenland. Những ghi chép sớm nhất Kraken xuất hiện từ thế kỷ 12 trong các biên niên sử và truyền thuyết của ngư dân Viking. Thế kỷ 12, những ghi chép đầu tiên bắt đầu xuất hiện. Các thủy thủ kể về một sinh vật lớn hơn bất kỳ con cá voi nào sống giữa Norway và Greenland. Thế kỷ 13 đến 15, Kraken được mô tả rõ hơn, thân hình giống mực hoặc là bạch tuộc, có hàng chục xúc tu, khi nổi lên sẽ gây biển động và xoáy nước khổng lồ. Năm 1752, học giả Eric Pontoppidan mô tả Kraken trong sách như một sinh vật khổng lồ khi trồi lên mặt nước trông như một hòn đảo nổi. Điều đáng sợ là các mô tả này đến từ nhiều thủy thủ khác nhau ở những thời điểm khác nhau nhưng lại giống nhau một cách kỳ lạ. Kraken không xuất hiện cùng tiếng gầm, nó đến cùng sự im lặng bất thường. Những con sóng đang vỗ bỗng đứng yên, gió ngừng thổi, la bàn quay loạn rồi chết lịm, mặt biển phẳng lặng như gương. Một dấu hiệu mà thủy thủ xưa gọi là biển đang nín thở. Và khi con tàu tiến vào trung tâm của sự tĩnh lặng đó, mặt nước bắt đầu nhúc nhích. Không phải sóng, mà là mặt lưng của một sinh vật khổng lồ. Nó to đến mức bị nhầm là đảo. Hình dạng không thuộc về thế giới này. Kraken không có một hình dạng duy nhất và chính điều đó khiến nó đáng sợ hơn. Có bản chép rằng nó giống mực khổng lồ, thân tròn đen xì như vực thẳm. Có truyền thuyết nói nó giống bạch tuộc với những xúc tu dài hàng chục mét, phủ đầy rác hút to bằng cái khiên. Lại có lời kể mô tả Kraken như một con cua cổ đại, lớp vỏ sần sùi như đá núi, mọc rêu biển. Nhưng tất cả đều thống nhất một điều, xúc tu của Kraken có thể quấn trọn cả một con tàu. Những xúc tu đó không tấn công vội, chúng bò lên mạn tàu thì chậm rãi, như thể đang thăm dò nỗi sợ. Gỗ kêu răng rắc, cột buồm gãy, thủy thủ bị kéo xuống biển, không tiếng hét, không xác trôi. Kẻ săn mồi từ bóng tối. Kraken không săn mồi như một con thú, nó kéo nạn nhân xuống để xóa sổ chúng khỏi thế giới. Nó ẩn mình dưới đáy biển sâu, nơi ánh sáng không chạm tới. Nó chiến đấu trong bóng tối tuyệt đối, nơi con người hoàn toàn mù lòa. Nó tạo xoáy nước bằng cách khi cơ thể khổng lồ của nó chìm xuống, hàng triệu tấn nước bị kéo theo hình thành những vòng xoáy chết chóc. Nhiều con tàu không hề thấy xúc tu, chỉ thấy biển mở miệng. Trong dân gian Bắc Âu có câu, nếu biển hút tàu mà không có bão, Kraken đã ăn. Nhiều câu chuyện kể rằng không phải Kraken đánh chìm tàu, mà chính đại dương quanh nó đã nuốt chửng con tàu. Những câu chuyện rợn người trong lịch sử, truyền thuyết Norway, một tàu đánh cá biến mất sau khi gặp vùng biển lặng bất thường. Sáng hôm sau, chỉ còn mảnh vỡ vụn, lưới bị xé toạc và những dấu rác hút khổng lồ in trên thân tàu trôi giạt. Câu chuyện đảo sống. Vào thế kỷ 13, tại vùng biển lạnh Norway, có một câu chuyện được truyền tai qua nhiều thế hệ ngư dân về một hòn đảo không có trên bản đồ. Những con tàu đánh cá nhỏ thường nhìn thấy nó sau nhiều ngày lênh đênh, một khối đất khổng lồ đen sậm nhô lên giữa sương mù. Họ cập vào đảo để nghỉ ngơi, sửa lưới, thậm chí đốt lửa nấu ăn. Nhưng rồi, mặt đất bắt đầu chuyển động, những khe nứt mở ra như miệng hang, nước biển xung quanh xoáy tròn dữ dội và từ dưới hòn đảo ấy, những xúc tu khổng lồ trồi lên, quấn lấy thân tàu. Ngư dân kể rằng hòn đảo ấy đang thở, không một ai trên con tàu đó quay về, chỉ có những mảnh gỗ trôi giạt và lời thề của những người sống sót sau này. Đó không phải là đảo, đó là Kraken đang ngủ. Năm 1700, giám mục Eric Pontoppidan viết trong Natural History of Norway rằng Kraken lớn đến mức việc nó nổi lên có thể bị nhầm là sự hình thành của đảo mới. Nhiều bản đồ cổ còn vẽ Kraken như một thực thể địa lý, cảnh báo tàu thuyền tránh xa. Đáng sợ hơn là những con tàu mất tích không mảnh vỡ, không tín hiệu cầu cứu, chỉ để lại mặt biển phẳng lặng như chưa từng có gì tồn tại. Vậy khoa học nói gì? Nhiều nhà khoa học cho rằng Kraken không hoàn toàn là tưởng tượng, nó có thể dựa trên sinh vật có thật như mực khổng lồ Archaeopteryx duex, sinh vật có thật, dài 13 đến 20 mét, sống ở độ sâu lớn, hiếm khi được nhìn thấy, có rác hút lớn, lực xiết mạnh, hay bạch tuộc khổng lồ, sống ở vùng biển lạnh, trí thông minh cao, có khả năng ẩn mình hoàn hảo. Nhưng Kraken không phải là kẻ duy nhất được đại dương che chở. Ở vùng biển Caribe, trong những câu chuyện bị chôn vùi cùng xác tàu, thời nay người ta lại đang thì thầm về một cái tên khác, El Gran Maje, một sinh vật không cần xúc tu, không cần xoáy nước, chỉ cần siết chặt. Và nếu Kraken là kẻ kéo nạn nhân xuống vực sâu, thì El Gran Maje là kẻ bẻ gãy mọi thứ nó chạm vào. El Gran Maje, thủy quái vĩ đại, là một sinh vật biển giả tưởng khổng lồ, nổi tiếng qua các video của Borija Vlogs, được sáng tạo dựa trên cảm hứng từ quái vật biển huyền bí như Bloop. Sinh vật này có kích thước lớn, với hàm răng sắc nhọn, 6 mắt nhỏ màu trắng và thường được miêu tả có thể chiến đấu với các sinh vật biển khổng lồ khác như Bloop. El Gran Maje không trồi lên từ đáy biển sâu như Kraken,
Nó ẩn mình trong những vùng nước ấm, nơi dòng hải lưu xoắn vặn, nơi la bàn mất phương hướng và những con tàu cổ biến mất không để lại mảnh gỗ nào. Các ghi chép dân gian Caribe mô tả nó là một con rắn biển khổng lồ dài tới 675 m, gấp đôi cả Bloop, đủ sức nuốt trọn tàu thuyền. Thân hình dày như thân tàu chiến, vảy đen sẫm, ánh lên như thép ướt trong ánh chớp. Khi El Gran Magia bơi, cả mặt biển rung lên như đang có thứ gì đó quá lớn di chuyển bên dưới. Kích thước, lực xiết, tốc độ đều khiến El Gran Magia không giống bất kỳ quái vật nào khác là lực xiết. Người ta tin rằng chỉ cần một vòng cuốn, El Gran Magia có thể tạo ra lực ép từ 200 đến 400 tấn, đủ để bóp méo thép, nghiền nát xương cá voi và biến thân tàu gỗ thành mảnh vụn chỉ trong vài giây. Không giống Kraken với những xúc tu vươn xa, El Gran Magia chiến đấu bằng toàn bộ cơ thể. Nó lao đi với tốc độ kinh hoàng, tận dụng dòng hải lưu để tăng gia tốc, và khi chạm mục tiêu thì đã quá muộn để chạy. Trong truyền thuyết Caribe đã có những câu chuyện rùng rợn về những xác mực khổng lồ bị xé nát, xúc tu đứt rời trôi dạt vào bờ sau các cơn bão lớn. Ngư dân không gọi đó là tai nạn, họ gọi đó là dấu vết của El Gran Magia. Giờ thì đến phần mong đợi nhất, trận đấu bắt đầu. Đêm đó, biển Caribe không nổi sóng, nhưng các thiết bị đo áp suất dưới đáy biển đồng loạt ghi nhận một điều bất thường: đáy đại dương đang chuyển động. Kraken đã rời khỏi nơi ẩn náu cổ xưa và El Gran Magia cũng đang thức giấc. Kraken xuất hiện trước, không phải toàn thân, chỉ là một xúc tu to như thân tàu, phủ đầy rác hút khổng lồ trồi lên từ làn nước đen kịt. Nó quất mạnh, mặt biển nổ tung như bị bom đánh. Kraken không tấn công để giết, nó đang thăm dò. Nhưng đúng khoảnh khắc đó, mặt nước phía xa bỗng tách ra, một đường cong khổng lồ nổi lên, rồi thêm một vòng nữa. El Gran Magia đã đến. El Gran Magia không lao lên mặt biển, nó lướt dưới nước nhanh và im lặng. Trong tích tắc, thân rắn dài mét quấn chặt lấy xúc tu Kraken. Rắc, âm thanh mồ mềm bị ép đến giới hạn vang lên trong nước. El Gran Magia không xé xác con mồi, nó siết đến khi mọi thứ bên trong ngừng chuyển động. Kraken giống lên, nước biển rung chuyển. 3 xúc tu khác bắn lên cùng lúc, quấn ngược lại thân rắn. Kraken lộ diện nhiều hơn. Một phần thân to như hòn đảo trồi lên, các xúc tu đập xuống mặt nước liên hồi, tạo ra xoáy nước cục bộ. Tàu thuyền cách đó hàng chục km bị lật úp. Kraken kéo El Gran Magia xuống sâu hơn, áp suất tăng vọt, bóng tối nuốt chửng cả hai. Nhưng Kraken đã đánh giá sai đối thủ. Kraken thống trị bằng xúc tu, nhưng mà El Gran Magia sinh ra để đối phó với xúc tu. Thân rắn dài và linh hoạt cho phép nó luồn qua các xúc tu của Kraken, quấn ngược lại chính cơ thể đối thủ, siết từ từ, cho đến khi Kraken không còn không gian để cử động. El Gran Magia sinh ra để chiến đấu trong áp suất sâu, cơ thể nó linh hoạt hơn Kraken tưởng. Con rắn thần xoắn ngược thân mình, trượt khỏi 2 xúc tu, rồi quấn trọn lấy phần thân trung tâm của Kraken, thực siết hơn 400 tấn. Lần đầu tiên trong hàng nghìn năm, Kraken bị siết. Một xúc tu gãy rời, một phần mâu bị nghiền nát, nước biển nhuộm màu đen sẫm. Kraken không bỏ chạy, nó phản công tuyệt vọng. Tất cả xúc tu còn lại cùng lúc tấn công đầu El Gran Magia, rác hút bám chặt, móc sâu vào vảy. Kraken cố kéo cả hai xuống vực sâu hơn nữa, nơi ngay cả El Gran Magia cũng khó tồn tại lâu. Đây không còn là chiến thắng, đây là kẻ thua kéo kẻ thắng chết cùng. Kraken thống trị bằng xúc tu, nhưng El Gran Magia sinh ra để đối phó với xúc tu. Thân rắn dài và linh hoạt cho phép nó luồn qua các xúc tu của Kraken, quấn ngược lại chính cơ thể đối thủ, siết từ từ, cho đến khi Kraken không còn không gian để cử động. Liệu rằng trong bóng tối gần như kết quả trận đấu đã được xác định, có điều gì thay đổi? Like nếu bạn chọn Kraken, ấn đăng ký nếu cho rằng El Gran Magia chiến thắng, bật thông báo và xem những trận chiến không thể rời mắt khác nhé.